Chào các bạn, với mong muốn đem diện chẩn đến cho mọi nhà cũng như là chia sẻ những cái kiến thức mà mình đã học được từ thầy tổ Bùi Quốc Châu cũng như là các thầy cô và các đồng môn diện chẩn. Hôm nay mình lại tiếp tục chia sẻ một giảng thuật nữa của diện chẩn. Mình hy vọng là sẽ giúp cho các bạn có thể hiểu thêm về diện chẩn, cũng như là đối với những bạn đã có sự quan tâm đến diện chẩn thì các bạn cũng sẽ có thêm được những cái kiến thức cơ bản để có thể tự chữa bệnh cho mình. Hôm nay mình trình bày về giảng thuật vô chiêu. Thì vô chiêu chúng ta có thể hiểu nôm na là đau ở đâu tác động ở đó. Thì vô có nghĩa là không, nhưng không có nghĩa là không có gì. Vô là vô tận, vô biên. Và chúng ta thấy những cái khoảng không xung quanh chúng ta vốn rất là mênh mông rộng lớn, và nó to lớn hơn tất cả những gì mà đang hiện hữu trước mắt chúng ta. Thì sau một thời gian thầy chiêm nghiệm được rằng cái vô hình nó quyết định cái hữu hình, và do vậy mà cái vô chiêu nó sẽ thắng cái hữu chiêu. Thì vô chiêu nó cũng thể hiện được cái tinh thần của chữ tùy trong diện chẩn. Và khi mà thầy đưa ra cái giảng thuật này vào năm 2013 cho đến nay, vô chiêu nó vẫn là một cái giải pháp tối ưu của diện chẩn, và nó là điểm mạnh của diện chẩn bởi vì nó rất là đơn giản. Chúng ta có thể không cần một cái kiến thức về y khoa, chúng ta cũng chưa học diện chẩn và chúng ta cũng không biết bệnh là gì, và chúng ta đã sử dụng rất nhiều cách, nhiều giải pháp cũng như nhiều phác đồ mà vẫn chưa giải quyết được bệnh, thì chúng ta sẽ sử dụng vô chiêu. Và khi đó chúng ta có thể chẩn đoán, tìm ra nguyên nhân gốc bệnh, cũng như là có thể điều trị được nhiều bệnh cùng một lúc. Vậy thì vô chiêu có thể sử dụng trong những trường hợp nào và những đối tượng nào? Thì như mình vừa nói là những trường hợp mà chúng ta đã sử dụng nhiều cách rồi, nhiều phác đồ rồi mà chúng ta vẫn chưa giải quyết được rốt ráo cái bệnh, chúng ta sẽ sử dụng vô chiêu. Đối với những trường hợp mà cơ thể âm hàn thì dùng vô chiêu rất thích hợp. Còn đối với những trường hợp mà cơ thể bị nhiệt thì đôi khi nó không hiệu quả. Những trường hợp như cảm lạnh nè, mất ngủ nè, mệt mỏi nè, rồi đau lưng, đau họng, đau bụng, đau răng, hoặc là bị viêm mũi, viêm họng, rồi bị viêm xoang, hoặc là bị ngứa ngáy, dị ứng. Nói chung là rất nhiều bệnh đều có thể sử dụng vô chiêu. Và đối với những bạn mà không có thích cái sự rắc rối phức tạp, không muốn nhớ về những con số, những cái huyệt đạo, thì các bạn lại dùng vô chiêu. Ngày nay nhiều bạn sử dụng vô chiêu bởi vì nó rất đơn giản mà lại hiệu quả. Thì khi sử dụng vô chiêu nó có cái tác dụng giống như là một cái bộ thông nghẽn nghẹt, một cái bộ giải độc, hoặc là bộ làm ấm, bộ tiêu viêm. Thì trước khi mà thực hiện giảng thuật vô chiêu, chúng ta cần nắm hai cái khái niệm là định huyệt và sinh huyệt. Thì định huyệt là những cái huyệt đã có vị trí, có tác dụng, đã được định danh bằng những con số do thầy tổ Bùi Quốc Châu đưa ra. Thí dụ như huyệt 19 nè, huyệt 26 nè. Thì sinh huyệt là những cái vị trí, những cái điểm nhạy cảm hơn so với bình thường. Và sinh huyệt nó có thể là ở trên mặt, cũng có thể là ở khắp nơi trên cơ thể. Nó có thể là điểm đau, cũng có thể là điểm không đau, hoặc là một cái điểm bắt nóng nếu mà chúng ta dùng ngải cứu. Thì về dụng cụ chúng ta sẽ dùng cây giò. Nếu không có cây giò, chúng ta có thể tìm một cái đầu tương thích giống như vậy. Nó đừng lớn quá thì nó sẽ khó mà tìm được sinh huyệt. Chúng ta dùng salon bass và kéo. Chúng ta sẽ để trực tiếp cây giò thẳng góc với mặt da. Chúng ta kéo những đoạn ngắn với một lực vừa phải. Và chúng ta lắng nghe để phát hiện điểm đau. Khi mà phát hiện được điểm đau, chúng ta sẽ
ấn khoảng 5 cho đến 10 giây. Hoặc là chúng ta có thể dây tròn. Sau đó chúng ta sẽ cắt salon pass và dán. Một miếng salon pass chúng ta có thể cắt ra làm khoảng 8 giây, 8 cho đến 9 giây. Cắt ra những cái miếng nhỏ khoảng 3 cho đến 4 mm. Và chúng ta sẽ dán lên theo hình quả trám, là cái đầu nhọn đưa lên đó các bạn. Vì như vậy sẽ đẹp hơn. Rồi chúng ta lại tiếp tục dò. Và khi phát hiện điểm đau, chúng ta lại tiếp tục dán. Chúng ta có thể dò khắp mặt, hoặc chúng ta cũng có thể dò theo đồ hình. Thí dụ như các bạn đau lưng, các bạn sẽ ưu tiên dò vào những cái vùng lưng, vùng cột sống. Hoặc các bạn đau cổ vai gáy, các bạn sẽ dò vào những cái vùng phản chiếu cổ vai gáy. Thường là các bạn có những trường hợp mà dò đâu các bạn cũng không thấy điểm đau, thì khi đó chúng ta sẽ ấn vào huyệt 19. Nó tương ứng với lại thần kinh giao cảm. Khi đó thì những cái huyệt đạo những cái sinh huyệt nó sẽ dễ nổi lên. Trường hợp mà ấn vào mặt nơi nào cũng đau, chúng ta sẽ ấn vào huyệt 26 giữa hai đầu mày. Nó liên hệ với thần kinh phó giao cảm. Những cái huyệt nó sẽ lặng bớt và nó chỉ nổi lên những cái sinh huyệt. Các bạn cũng có thể lưu ý, ngoài mặt ra thì chúng ta sẽ có thể dò ở những cái khắp nơi trên cơ thể. Thí dụ như các bạn đau cổ vai gáy mà dò trên mặt không phát hiện điểm đau, các bạn có thể dò ngay đây cũng là đồng ứng với cổ vai gáy. Ngay đây cũng vậy. Hoặc các bạn có thể dây ấn trực tiếp vào điểm đau, vào nơi đau. Thì một ngày chúng ta chỉ làm vô chiêu một lần và không làm quá 3 ngày. Đối với những trường hợp mãn tính, chúng ta có thể làm 3 cho đến 5 ngày, sau đó ngưng và tìm làm các giải pháp khác, thí dụ như phác đồ. Rồi sau đó chúng ta mới trở lại, chứ không làm liên tục vài ngày. Và sau mỗi lần làm như vậy, chúng ta sẽ lưu cao 2 cho đến 3 giờ và chúng ta không được tiếp xúc với nước, không được tắm. Và sau 2-3 giờ chúng ta gỡ ra thì chúng ta lại cũng không được tiếp xúc ngay với nước, ít nhất là nửa giờ đồng hồ. Trường hợp trẻ nhỏ thì chúng ta sẽ lưu cao khoảng 1 cho đến 2 tiếng, không để quá lâu. Và đối với những trường hợp trẻ nhỏ dưới 1 tuổi, chúng ta cũng không dùng cái giảng thuật vô chiêu này. Các bạn cũng có thể, thay vì dùng dây ấn và dán salon pass, các bạn có thể không cần dây ấn và các bạn dán salon pass. Đó là đối với những bạn mà đã biết về diện chẩn, biết về những cái vùng phản chiếu theo cái độ hình trên khuôn mặt, thì các bạn chỉ dán. Thí dụ như thường các bạn biết là ngay xung quanh con mắt
con mắt nó vừa là phản chiếu cái thận, nó vừa là phản chiếu cái bầu ngực, vừa là tinh hoàng, vừa là cái buồng trứng, và nó cũng vừa là con mắt. Thì các bạn có thể dán mà không cần vào huyệt. Rồi cũng có thể là nếu chúng ta không có salon pass thì chúng ta có thể dò xong chúng ta chấm vào, dùng dầu cù là chấm và dây vào. Nếu không có nếu không có dầu cù là, chúng ta dùng dầu gió xanh vẫn được. Tất nhiên là đối với mỗi một cái kỹ thuật, một cái tác động khác nhau thì nó sẽ cho ra những cái hiệu quả khác nhau, và tùy theo cái điều kiện, tùy theo cái nhu cầu của mình mà mình tác động. Và các bạn nhớ là chúng ta không dán gần mắt quá nha, bởi vì cái vùng mắt này nó cũng rất là nhạy cảm. Và cái miếng salon pass thì chúng ta cũng không cắt quá lớn vì nó sẽ làm nóng, và khi mà lỡ bị nóng rồi thì các bạn có thể dùng lô hội để làm dịu bớt, hoặc là chúng ta tìm những cái thức ăn, thức uống nào mà cho nó mát, ví dụ như sắn dây chẳng hạn. Đối với những phụ nữ mang thai thì chúng ta cũng hạn chế trong 4 tháng đầu thai kỳ thì chúng ta hạn chế không dán vào vùng mũi như vùng huyệt 19 và vùng nhân trung, vì đó là những cái vùng phản chiếu của cái tử cung. Thì đó là tất cả những gì mà mình có thể trình bày với các bạn. Thì qua một cái quá trình mà sử dụng thì thầy cũng đã đúc kết được là phác đồ nó là hữu hạn, còn sinh huyệt là vô hạn. Do vậy mà chúng ta sử dụng sinh huyệt, sử dụng cái giảng thuật vô chiêu này rất là linh động. Con xin cảm ơn thầy tổ Bùi Quốc Châu đã tìm ra một cái giảng thuật, đã đưa ra một cái giảng thuật rất là đơn giản mà lại vô cùng hữu hiệu và thật là vĩ đại này. Con xin cảm ơn thầy và xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.